mặc dù gắn nát tay kẻ nặng nhưng em vẫn giữ tấm lòng son. Tấm lòng son em vẫn giữ tấm lòng son. Tôi tạc ngang ngân hàng ném lon nha mọi người ơi. Ngân hàng ném lon 5 đồng một lon, 5 đồng một lon. And so today, what I wanted to do is say, I feel the same way about Fossil Vietnam. You guys mean so much to the company, but so much to me personally as well. So I will now be giving this to Fossil Vietnam from me to you. This will be on the desk when you walk into the office every day. My hope is that you look at it and it reminds you of just how much you mean to Fossil Group and to me personally. So thank you. And vì cuộc sống đâu là dễ dàng và những khó khăn còn vô vàn để thử thách ta lòng vững vàng để gạt đi những hoang mang vì lòng quyết tâm còn vô ngờ chặng đường bước đi còn bất ngờ và đỉnh núi cao vẫn đón chờ ngày ta bước chân lên. Chúng ta một tràng pháo tay chào đón nam ca sĩ Đan Trường. Còn rất rất trên nỗi sầu lành đôi vai em mới biết chăng. Xin cảm ơn tim anh lẻ loi. Đôi uyên ương xanh vai nhịp nhàng thắm duyên dưới nắng xuân trong bướm hoa đang tỏ tình. Còn mùa xuân đem vui đất trời, còn nụ cười nở trên môi nhân thơi mong đời xuân. Còn mùa xuân đem vui đất trời, còn nụ cười nở trên môi nhân thơi mong đời xuân.